Cả nhà ơi, mình đang đi tàu tham quan thành phố Sắp Vui nha. Trên đường có chiếc tram xe điện rất là nhiều màu, đẹp lắm nè. Rồi ở đây thì có một cái tàu nữa nè. Đó, tàu này cũng nhốt người luôn. Đẹp không? Chỗ này đẹp lắm luôn á cả nhà. Chỗ này hình như tham chữ F và chữ C, dịch tham chữ nào quên nè, nhớ mà mình có đi ngang đây rồi, chỗ cái nhà thờ này.